Rồi, hello, xin chào tất cả mọi người. Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Giờ mình là Phúc Pro TV đây. Thì lâu quá mình không đăng ra video, giờ mình là biết quá. Giỡn thôi. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người cách để làm một cây kiếm trong Blender nha. Một thanh kiếm katana. Mình cực kỳ thích kiếm katana luôn nha. Đầu tiên thì nó sẽ... Bạn nào làm Blender cũng biết rồi, nó sẽ hiện ra một cái khối vuông. Trong đây mình sẽ xóa nó. Các bạn bấm phím Shift cộng A để một cái blend vào. Đấy. Bây giờ thì mọi người bấm phím Tab để chuyển thành Edit Mode. Sau đó bấm Ctrl R và tách thành 5 phần. Như thế này nè. Đấy. Bây giờ thì mọi người phải nhấn vào mấy cái này, nhưng mà nhớ phải đè Shift nha. Rồi bấm Delete Vertex. Rồi đây. Không đã. Có gì đó sai sai. Giờ mình làm lại nha. Rồi 5 phần là dày nè. Đấy. Bây giờ mình sẽ làm lại những cái đoạn đó. Đấy, mình sẽ Ctrl R. Đó, chia hai cái này. Rồi bây giờ thì mình sẽ bấm chọn hai cái phần này. Và bấm phím G cộng X để cho nó làm theo cái trục, chứ không thôi là nó đi lạc hướng luôn á. Sau đó thì mấy bạn mới bấm phím A để cho nó chọn tất cả những cái để chọn cả cái lưỡi kiếm này. Nhưng mà chúng ta làm gì để làm gì? Chúng ta phần này là lưỡi kiếm, cái lưỡi nhọn có cây kiếm nè. Phần này là phần sau. Rồi mấy bạn mới bấm phím A và bấm số 45. Đây, và cái katana nó sẽ dài ra như thế này nè. Đấy. Rồi sau đó mọi người mới bấm phím O để bật cái này lên. Sau đó mọi người mới chọn Sharp nha. Nhưng trước đó thì mọi người cần phải tách cái này thành 20 mảnh. Muốn nhìn số mảnh mình đã tách thì các bạn nhìn dưới đây. Đây. Đây nè mọi người. Đó. Hiện tại giờ là số 7, có nghĩa là mình đã chia cây kiếm ra thành 8 phần rồi. Đó, bây giờ thì tới khi cái số này thành 20 thì mình sẽ ngừng. Đấy. Rồi 20 rồi. Đây mình sẽ ngừng. Sau đó mình sẽ chuyển thành wireframe. Rồi mình mới quét cái này. Các bạn bấm phím S. Thì ở đây mấy bạn sẽ thấy một cái hình tròn. Mọi người sẽ lăn chuột để cho nó kéo ra như thế này, cho tới khi nào mà đủ kích cỡ bạn muốn. Sau đó thì nhấn chuột để nó sẽ biến mất. Sau đó các bạn bấm phím G, cái vòng tròn này sẽ lại hiện ra. Giờ mấy bạn bấm phím S. Bây giờ thì mấy bạn hãy cố gắng làm như thế này. Đấy. Làm cong nó nè. Đó. Rồi vậy là chúng ta đã bẻ cong được cây kiếm rồi. Bây giờ mình sẽ chia cái phần này ra thành 4 mảnh. Rồi các bạn làm thế này nha. Mấy bạn mới quét phần đầu, bấm S, mới kéo khu nhỏ này lại. Đó. Mọi người kéo cái này vô. Đấy. Các bạn được bấm phím G, S. Và các bạn kéo nó lại như thế này. Đây, hoàn hảo. Nhưng mà chỉ còn riêng cái đầu này là hơi bị lạc lòi chút. Mình bấm phím G và mình sẽ lăn cho cục này nó nhỏ lại. Và bấm phím S để cho nó hợp. Đấy. Đấy. Vậy là xong. Các bạn phải chỉnh cái lưỡi kiếm cho tới khi nào mà nhìn được là thôi. Đây, sản phẩm của mấy bạn sẽ được thể hiện rõ ở Capture Mode. Sau đó thì cái này muốn làm bước tiếp theo, mấy bạn bắt buộc phải chuyển qua Capture Mode. Rồi mấy bạn lại bắt đầu bấm Shift A. Rồi bây giờ mình sẽ add một cái cube vào. Và nó sẽ hiện ở giữa đây nè.
Bây giờ thì mấy bạn bấm phím S và bấm phím Y, mình sẽ kéo nó còn như thế này. Đấy. Bây giờ mình sẽ bấm phím S, X và kéo nó ra như thế này. Và bây giờ mình muốn cho nó cao hơn, bấm S và Z. Cái lộn Z nha mọi người. Đấy. Sau đó thì mình còn phải chỉnh sửa là cái này một tí, mình bấm phím Tab. Rồi mình muốn làm cho nó căng tròn ra thì mấy bạn vào cái chức năng bevel này nè. Đấy, mọi người mới kéo cái này ra cho nó tròn lại. Rồi, bây giờ thì cái này đã hoàn thành rồi. Bây giờ mình sẽ chuyển qua Object Mode và lại add thêm một cái nữa. Hình như cái này chưa được hoàn thành lắm, mình sẽ kéo nó ra nữa. Đấy, bây giờ mình bấm Shift A và add một cái circle. Bấm Add để cho nó thế này. Đấy. Bấm phím Tab và mình sẽ cho thằng này xuống đây một tí. Rồi. Bây giờ mình sẽ ở đây mình biết một số cái cách để làm chui kiếm, nhưng mà mình chỉ có thể chia sẻ được cho mấy bạn 2 cái thôi, vì nó sẽ tốn rất là nhiều thời gian để làm những cái khác. Bây giờ thì các bạn đếm theo mình. Từ đây mấy bạn đếm 1, 2, 3, 4 tới đây. Rồi mấy bạn đi ngang qua cái này tới thằng này, chấm này. Rồi sau đó mấy bạn lại đi lên tới này. Rồi sau đó. Đấy. Để nó sẽ thành như thế này. Mấy bạn bấm phím X. Rồi. Nó kéo dài ra, bây giờ mấy bạn cho nó thành lại như thế này. Đấy. S nữa. Đấy. Bấm phím F để cho nó lát ra. Sau đó thì mấy bạn bấm phím E. Đấy. Rồi, hoàn thành. Bây giờ thì mọi người chỉ cần cho nó thế này. Khoan đã. Rồi, bây giờ bạn phải tắt cái này nha. Đấy. Nói là được. Còn nếu còn mình nói cái chui kiếm thứ hai là sao? Đây mình sẽ chỉ cho các bạn một cách khác để làm một cái chui kiếm. Ở đây mình chỉ hướng dẫn một cách đơn giản thôi nha. Đấy. Bây giờ chấm một cái này, rồi cắt một cái ra mấy bạn chấm. Giống như là mình xen kẽ nó. Đây. Làm như thế này. Rồi, bây giờ mấy bạn bấm phím S mới kéo nó xuống thế này, hoặc mấy bạn có thể kéo nó ra thế này nữa. Rồi, mấy bạn có thể quét thế này hoặc bấm phím A. Rồi sau đó thì mấy bạn mới bấm phím F để cho lát nó lại như thế này. Sau đó mọi người mới bấm phím E để kéo dài nó lên. Đấy. Vậy là thành cái chui kiếm thứ hai rồi. Còn nếu như mấy bạn muốn thêm cái gì vào thì cũng được nha mọi người. Rồi bây giờ thì cái chui kiếm này không cần nữa, xóa luôn đi. Rồi mình phải delete thằng này luôn. Rồi xong. Bây giờ mấy bạn lại chuyển thành Object Mode và làm cái cán kiếm nữa là xong rồi. Nó làm cái cúp. Rồi. Giờ bấm phím S, Y, X, S, X. Rồi. Mình cho nó thế này. Rồi. Bây giờ thì mình sẽ kéo cho nó vừa. Rồi. Xong. Vậy là cái kiếm đã hoàn thành. Bây giờ thì bước cuối cùng là save thôi. Rồi. Bây giờ thì mình sẽ save nữa.
Mình sale một đống cây kiếm trong đây rồi nên không biết cách đặt tên sao, nên đặt tên nó khá là khác. Đấy. Vậy bây giờ chúng ta đã hoàn thành được cây kiếm katana rồi, còn quấn dây ở đây làm sao mình sẽ hướng dẫn trong cái video tiếp theo nha. Rồi, bye mọi người.